xin chào mọi người. Xin chào mọi người nha. Mình đã trở lại ở đây. Đây là một góc quay khác của mình hôm nay. Và video của mình sẽ tiếp tục với câu chuyện móc biển của Banana Yoshimoto. Chúng ta cùng chờ để nó khi mà một chút nữa thì chúng ta sẽ bắt đầu đọc. Trong bao nhiêu lời không thể khiến lời hơn. Có phải đây không? Ở trên đám bán không nhỉ? Bây giờ không dừng được video nữa. Mình cứ đọc nhé. Đứa trẻ mỗi lần đến đây đều tranh nhau nói rất dễ thương, cho cháu đá vào đậu đỏ, chọc ăn đá vào chanh leo, một có chua, một này có chua không cô. Nghe những giọng nói ấy, tôi thấy như khỏe hẳn ra, bọn mệt mỏi đều tan biến hết. Mặc dù khách hàng lớn tuổi cũng rất quan trọng, nhưng chỉ cần món đá bào của mình có thể đem lại dù chỉ một ký ức tốt đẹp khó phai mờ trong cuộc đời các em. Rồi như tôi đã nhận được biết bao kỷ niệm không thể nào phai. Trong quãng đời sống tại bờ biển này, tôi lại thấy mình thêm sức mạnh để cố gắng. Có cả những em nhỏ là khách cửa hàng quen thuộc được mẹ dẫn đến đây, và thỉnh thoảng giữa những tiếng đá bào rền rẹt tôi nghe được đứt quãng những lời của Hajime. Có vẻ đầu bên kia đau bám khá lì động. Thỉnh thoảng tôi phải phì cười, lúc khác lại thấy tâm trạng rất khó tả khi nghe vang vọng bên nhai khúc hội thoại như thế này. Hajime nói như thế này: cạnh tôi và chị Ngari đều hoàn toàn không có hứng thú với việc chấn hưng thị trấn hay bảo vệ môi trường gì hết. Các anh nói là sẽ trích một phần lợi nhuận để bảo vệ thiên nhiên, nhưng tôi có cảm giác các anh sẽ làm bẩn và sẽ lấy đi quá nhiều thứ ở một mặt nào đó khác. Vì thế chúng tôi không thích. Chúng tôi chỉ muốn cuộc sống giản dị, sống trọn vẹn từng ngày mà thôi. Tuy rằng chúng tôi rất tiếc tiền, nhưng có quá nhiều tiền quá, chắc chắn cũng sẽ rất phiền phức. Ban đầu tôi thấy vui vì Hajime hết lòng giúp đỡ tôi, như thể một cộng sự kinh doanh. Đến những lời cuối, tôi bất giác thầm thiếu cô bé đang nghĩ tới người bà quá cố. Cái gì đây? Vâng, tôi hiểu. Nhưng những người giống như chúng tôi, những người không theo kịp sự nhanh nhạy đó, trên đời này còn tồn tại rất nhiều. Chúng tôi chỉ muốn sống thật chậm rãi mà thôi. Hai câu nữa. Rồi cô bé chào lịch sự và dập máy. Chị có muốn biết họ nói gì không? Khi khách đã vãn, Hajime hỏi tôi. Ok, và video của mình đến đây là kết thúc. Video cuối cùng sẽ được quay ngay sau đây.